phát 3 vé cho 3 người ngồi sau giúp em nhé. Còn đâu là scanner đấy chị cứ cầm đó. Em gửi là anh đi. À đấy không cần ạ. Chị đầu tiên ném quét vé luôn cho cũng được. Còn mình cứ cầm 3 vé ở cuối luôn. Ok, this way ladies and gentlemen. Dạ vâng, nhà mình ơi, mình di chuyển hướng này giúp em đấy ạ. một dạ anh hùng. Họ là ơi họ là ơi họ từ khe sân ta đi về cửa Việt.
Đấy là cái hang múa thoải mái với nhà mình thôi.